Người bạn thân đột nhiên gọi điện cầu cứu, còn có cả tiếng cười chế giễu của người khác. Tôi lập tức gọi điện báo cảnh sát. Đám lưu manh bị kết án 10 năm tù giam. Nhưng sau đó, bạn thân lại cho tôi hết nhìn thấy mặt trời. Cô nghiến răng nghiến lợi nói tôi lo chuyện bao đồng. Khi mở mắt ra lần nữa, tôi đã quay trở lại ngày mà cô ấy gọi điện cầu cứu. Khi Lưu Như Yên tức giận tìm đến bệnh viện để gặp tôi vừa hoàn thành một ca phẫu thuật. Toàn thân cô ấy trông rất tàn tạ, tóc tai rối bù. Trên cổ còn có một dấu bàn tay rõ ràng. Ngay cả khóe miệng cũng có vết bầm tím. Giống hệt như lúc tôi tìm thấy cô ấy ở kiếp trước. Như Yên, cậu sao vậy? Sao lại thành ra thế này? Tố Nhiên, vừa nãy tôi đã gọi điện cho cậu. Tại sao cậu không nghe máy? Cậu có biết không? Chỉ vì cậu không nghe máy, tôi mới bị bọn lưu manh bắt nạt. Tôi đã biết mà, bề ngoài thì nói coi tôi là bạn thân. Nhưng thật ra cậu không hề muốn tôi sống tốt, đúng không? Bây giờ cuộc đời của tôi đã bị cậu hủy hoại hoàn toàn. Chắc cậu vui lắm phải không? Được làm bạn thân của cậu đúng là chuyện nguy hiểm. Như Yên, cậu đang nói cái gì vậy? Tôi luôn coi cậu là người bạn tốt nhất. Sao tôi lại không muốn cậu sống tốt được chứ? Cậu nói tôi không nghe điện thoại của cậu. Vừa nãy tôi mới kết thúc ca phẫu thuật. Lúc đó tôi làm sao nghe máy được? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Những gì trên người cậu là thật chứ? Cậu không cố tình không nghe máy của tôi sao? Đã nói rồi, tôi vừa bước xuống bàn phẫu thuật. Điện thoại còn để trong phòng nghỉ. Tiểu Dương, cậu nói với cô ấy đi. Chiều nay tôi có phải đã làm phẫu thuật liên tục không? Đúng vậy, bác sĩ tôi chiều nay đã làm phẫu thuật suốt. Vừa mới kết thúc cách đây 5 phút. Nhìn cô y tá nhỏ thật thà. Trong lòng tôi thầm cảm thấy may mắn. Trước đó, tôi đã nhờ bác sĩ Lý đổi ca, chỉ để danh chính ngôn thuận, tránh được cuộc gọi nguy hiểm này. Lưu Như Yên cuối cùng cũng tin tưởng. Cô ấy lập tức thu lại vẻ mặt cay nghiệt kia. Nhìn đến đây, Tiểu Nhiên, xin lỗi cậu. Tớ không cố tình nghi ngờ cậu đâu. Chỉ vì cậu không nghe điện thoại, tớ mới bị bọn lưu manh bắt nạt. Hu hu. Cậu biết mà, tớ luôn coi cậu là người bạn tốt nhất. Lúc quan trọng cần giúp đỡ, người tớ nghĩ đến chỉ có cậu. Tôi đưa Lưu Như Yên đến văn phòng. Cánh cửa đóng lại, để phòng cô ấy bất ngờ nổi điên. Như Yên, rốt cuộc đã có chuyện gì xảy ra? Cậu hãy nói rõ với tớ. Lưu Như Yên vừa khóc vừa kể về Sử Mặc. Giống hệt như kiếp trước. Khu nhà trọ của Lưu Như Yên có một con phố, nơi đám lưu manh ăn không ngồi rồi tụ tập rất đông. Khi tan làm về nhà, cô ấy